Xin chào quý vị khán thính giả. Ngày hôm qua tôi được nhận xét là sao mà ngáy quá lớn, ngủ cái kiểu gì mà há miệng mà khò khò như vậy. Thì tôi không biết tôi có phải có bệnh hay không á. Cho nên cái mà ngáy thì tôi nghĩ tự nhiên thì ngủ phải ngáy chứ. Nhưng mà người ngủ bên cạnh tôi thì hơi phiền hà chút xíu, là sao ồn quá. Cho nên sẵn cái dịp đó tôi mới khảo cứu thử xem coi cái gì mà mình ngáy dữ vậy. Và tại sao có người là than phiền, có người không. Thì hôm nay với sự giúp đỡ của bác sĩ Xuân Tôi, tại cái người mà nghe tôi ngáy nhiều nhất đó, sẽ giải thích vì sao, lý do gì mà ngáy dữ vậy. Xin chào quý vị khán thính giả của Đài Lý Sơn Sài Gòn TV. Xin chào bác sĩ Trường Sinh. Thì cái bệnh ngáy ngủ ai cũng bị ngáy hết á. Thế không? Nhưng mà có người ngáy lớn, cái nhỏ, người thì nó ngáy như cái con rắn nó kêu, người thì nó ngáy như cái con Bò rống, con bò, người ngáy như con trâu, người ngáy như cái con gì không biết như cái gì á, đủ loại ngáy hết. Đúng không? Thành ra nhưng mà mình không biết tại sao mà ngáy đó có sao không, có bệnh hay không. Thì chắc bác sĩ Trường Sinh biết là người lớn thường ngáy nhiều hơn là nít nhỏ. Thường bác sĩ Xuân Tôi nhận xét là người càng lớn tuổi mình ngáy nhiều hơn là những người trẻ tuổi. Đúng không? Như tại thấy bác sĩ Xuân Tôi thấy là ba má bác sĩ Xuân Tôi ngáy lớn, rất là lớn, phòng này mà mình nghe được bên phòng kia. Tại sao? Tại vì có lẽ tại tuổi già, những cái muscle, những mấy cái cơ của mình nó yếu, nó relax hơn, cho nên mình dễ ngáy hơn. Rồi cái lưỡi mình đập ngược ra ở phía cái ống phổi đó, nên thành ra là nó cứ kêu hoài, thành nó ngáy. Nó này có nhiều, thì đó là những cái trường hợp mà lớn tuổi. Rồi có những cái trường hợp mà khi mình bị bệnh, mình ngáy nhiều, có lúc bình thường mình không bệnh, mình không ngáy, nhưng mà mình mệt quá mình cũng bị ngáy. Tại lúc đó cái người mình có thể là cái muscle mình, mấy cái bắp cơ mình nó relax hơn, nó lãng, nó gì, nó nhão hơn, nó nhão hơn, cho nên mình ngáy nhiều hơn. Đặc biệt là khi quý vị để ý xem những bữa nào mà bị cảm cúm á, thì là tất cả những cái xoang mũi trên này nó hơi nghẹt, mình thở không được. Thì nhiều khi ngay cả mình thức giấc mình cũng thở bằng miệng, là tại vì là nó không có đi vô trong được này. Khi cảm cúm mấy cái niêm mạc đây nó sưng hết á. Thì khi tối ngủ cũng vậy, thì khi mình thở mũi không được thì mình phải há miệng ra mình thở, thì không khí nó mới đi vô trong phổi của mình được. Đó là những trường hợp Mà bị mình há bệnh. miệng ra rồi thì mình sao nó thành được tiếng kêu hả? Thì khi nó đi qua giống như là một cái ống vậy thôi, mình giống ống sáo, mình thổi qua thì nó tạo ra những cái âm thanh. Thì khi nó đi qua cái khí quản của mình đó, khi mà thay vì nó đi vô trong mũi, nó đi xuống vậy, nó đi qua cái miệng đi vô, thì nó gặp những cái giống như những cái nhạc cụ vậy đó, và nó ré nó làm Tại vì tiếng sáo nó thì mình nghe đủ nhiều cánh hết, tiếng ngáy. tiếng ngáy đủ và có nhịp điệu đàng hoàng. Nếu mà nghe cho kỹ mà thâu lại, tưởng giống như là nghe một cái bản nhạc ở trong đó. Mà cái đó là bệnh tại vì xoang mũi, mình bị cảm trước rồi nó làm cho cái sưng mấy cái mũi lên. Nhưng mà có những người bị sưng xoang mũi cũng vậy, và đặc biệt là nhiều khi tối họ ngủ đó, nó cản trở vấn đề thở của người ta đi. Cái đó là bệnh chứ không phải là giỡn chơi đâu. Nhưng mà đặc biệt có Thường những người mà ngáy như vậy đó, thì những người đó giống như hồi đó mình có nói mấy cái bài trước đó, là bị sleep apnea. Đúng rồi đó, thì cái mà sửa soạn sẽ nói tới là những người mà để ý hơi mập, cái cổ người ta cũng hơi bự đó, thì nó ngắn nữa. Thì khi những người đó tối ngủ, người ta cái giấc ngủ người ta sẽ bị gián đoạn nhiều lắm, tại vì người ta ngáy rất là to, là tại vì những cái bắp cơ trong phổi của người ta làm việc đó, nó phải dồn hết cái sức lực vô để giúp cho người ta thở. Và có những lúc khi người ta thở không được, người ta phải giật mình ngồi dậy, hoảng hốt không biết chuyện gì xảy ra, xong cái lấy hơi thở lại, cái ngủ lại tiếp nữa, và khi ngủ lại thở nữa. Là tại vì ngay trong cái vòm họng của người ta đó, nó có một cái cơ quan giống như gọi cái lưỡi gà đó, và cái đó khi mà nó cứ chậm lại đó, thì người ta làm khi người ta thở nó ra nhiều cái tiếng động lớn hơn, và nó theo nhịp điệu nữa, và nó rất là lớn. Chính vì vậy mà có những người khi bị mấy đó, khi khám bác sĩ tai mũi họng, mấy bác sĩ đề nghị thôi bây giờ phải cắt cái lưỡi gà, cái chỗ đó đi, chứ không thôi nó sẽ làm cho khó thở. Đó những trường hợp bắt buộc phải đi làm những cái trường hợp đó. Cho nên khi mà ngáy lớn không phải là tại vì ngủ say xuống, ngủ đã về, đi làm về tối mệt ngủ ấy khò, nhưng mà nếu mà khò mà kèm theo với khó thở, giật mình nửa đêm, cái đó là bệnh đó. Cái đó bắt buộc phải đi khám. Có những người đó, người ta cái vị trí nằm cũng làm cho người ta bị ngáy nữa. Ví dụ như cái vị nằm mà nằm ngửa ra đó, ở trên cái lưng mình đó, thì là mình
dễ ngáy, tại vì cái lưỡi mình nó sẽ đập vào phía sau ở trong cái khí quản của mình, cho nên mình mới tạo ra cái điệu nhạc ngáy. Còn thí dụ như bởi như vậy cái muốn làm vậy thì mình phải nằm nghiêng hoặc là mình nằm cái gối cao thì mình đỡ ngáy hơn. Đúng vậy. Đó là những cái vị trí thôi, những cái Vị vị trí. thế của cái đầu với cái cổ của mình đó, nó có thể giúp cho mình bớt ngáy hơn. Nhưng mà khi mình nhìn hỏi cho ngáy thì ai cũng nghĩ mang ngáy thì ngáy đâu có gì đâu mà làm gì ghê gớm, bệnh hoạn gì tới mức sợ như vậy. Nhưng mà khi chúng tôi vừa mới nói khi nãy, có những cái mà bệnh mà phải cẩn thận để ý, bệnh mập và những cái gì dính dáng tới trong cái cổ, trong cái miệng, cái xoang mũi là những nơi phải hết sức cẩn thận khi mà người để ý, người ta để ý sao ngủ ngáy quá chừng chừng. Thì có những người là tự nhiên nó ngáy, tại tuổi già thì mình ngáy, tại vì cái bắp cơ mình nó giãn đi đó. Còn có con nít nó cũng ngáy. Thì tại sao con nít nó ngáy là khi đó dĩ nhiên giống như bác sĩ Trường Sinh nói là khi mà nó bị cảm hay là nó bị cảm cúm thì nó có thể nó ngáy, khi mấy cái xoang mũi nó bị sưng lên hoặc là mấy cái mũi nó hơi bị sưng chút xíu, nghẹt mũi nó ngáy. Nhưng mà có những trường hợp em bé nó có cái hạt nhân quá lớn, hạt nhân cái amidan này đó, cái tonsils đó, nó lớn quá, cho nên đôi khi nó thở không có được và nó có cái tiếng ngáy, nó thở. Khi cái hạt nhân nó lớn thì cái ở trên này mấy cái adenoid là có mấy cái hạt ở trên mũi nó cũng lớn lên, cho nên em bé nó không thở qua được cái lỗ mũi, thì thở vào cái miệng thì những cái khí mà nó đi qua mấy cái miệng đó thì nó tạo ra điệu nhạc, là điệu nhạc ngáy. Thì con nít nó cũng có bị ngáy thì khi cái tonsils nó lớn. Nếu em bé mà dưới 5 tuổi đó thì cái hạt nhân lớn thì mình cũng để và không làm gì hết. Nhưng mà trên 5 tuổi thì những hạt nhân đó nó phải nhỏ đi từ từ. Hạt nhân lớn lên là vì sao? Là vì những lúc nhỏ dễ bị đau cổ họng, rồi cái cổ họng nó làm cho cái hạt nhân nó lớn lên. Nhưng mà khi lớn tới 5 tuổi thì cái sự đề kháng em bé nó cao lên, cho nên ít đau cổ họng hơn, và từ từ cái hạt nhân nó nhỏ, và tới 10 tuổi là nó phải không còn hạt nhân nữa, cho nên bớt ngáy. Nhưng mà khi mà cha mẹ mà em bé 10 tuổi tới mà nó ngáy quá trời, mà khi mà bác sĩ khám thấy cái hạt nhân nó quá lớn, lúc đó bác sĩ phải nghĩ đến là giới thiệu bác sĩ tai mũi họng coi có nên cắt cái hạt nhân hay không. Và hình như hai cái đó, nó gọi là cái tonsils đó, cái hạt nhân là hai cái là một cái cơ quan mà giúp cho các em bé chống chọi lại vấn đề mà nhiễm trùng. Nó tạo ra mấy cái kháng thể. Khi mà nó ngáy như vậy rồi cắt bỏ đi rồi, vậy cái sức đề kháng của em bé nó như thế nào? Có bị ảnh hưởng nhiều không? Thì nó có những cái chỗ khác để tạo ra những cái kháng thể, nhưng mà người ta thấy đó, nếu mà mình giữ được cái hạt nhân đó thì mình ráng giữ. Tại vì khi mà tạo hóa sanh mình ra, cái gì nó cũng có cái nhiệm vụ nó, phải không? Thì người ta nói là thì mình biết là sau 5 tuổi là cái hạt nhân nó sẽ nhỏ, mà nếu mà trường hợp trên 5 tuổi mà hạt nhân nó cứ lớn lên mà nó cứ tiếp tục đau cổ họng hoài, tiếp tục nó ngáy lớn, mà tiếp tục nó thở không được ban đêm, cái đó phải cắt. Thì người ta nghĩ là nếu mà mình cắt có thể thôi, nó không có giúp, nó không có tốt trong vấn đề phòng những cái bệnh, có thể về sau có thể bị ung thư. Cái đó là cái mà người ta nói có thể thôi, không chắc, nhưng mà cũng nên ráng tránh không có cắt cái hạt nhân trước 5 tuổi. Rồi trước 5 tuổi phải để tự nhiên nó nhỏ xuống. Thì có người ta nói cắt hạt nhân đi để cho nó mau lớn, nó ăn nó mau mập. Mà cái đó nó cũng tương đối thôi, là tại nếu cái hạt nhân nó lớn quá, đôi khi em bé nó ăn ít hơn, nó khó chịu, cái cổ nó nuốt không có nhiều được. Còn cắt đi thì nó cái rộng rãi để nó nuốt vô thì nó mập ra. Nhưng mà cái đó là một cái giả thuyết thôi, cũng không có chắc. Nhưng mà theo bác sĩ chúng tôi nghĩ, và nếu mà những bác sĩ tai mũi họng đồng ý đó, thì phải nên giữ cái hạt nhân cho đến sau 5 tuổi. Rồi sau 5 tuổi mà nếu mà em bé nó vẫn còn ngáy lớn mà bị đau cổ họng nhiều quá mà nó ngủ không được, lúc đó mới hay cắt, chứ không phải giữ. Đúng vậy. Cho nên nói chung quy lại là cái chứng mà ngáy đó là trên nguyên tắc là lành, không có gì là phải lo sợ hết. Trừ có một số nhưng mà trừ có một vài những cái trường hợp bệnh mà đặc biệt đó mà chúng ta phải cần để ý, nhất là nếu mà các em bé trẻ nhỏ mà bị ngáy nhiều như vậy thì phụ huynh phải cẩn thận, cho nên đưa con em mình đi khám, thứ nhất là bác sĩ tai mũi họng để xem coi có cái gì cần phải giải quyết hay không. Còn với người lớn thì là cái đó trừ cái nào mập thì là sợ, chứ còn ngoài ra đó, nếu mà chẳng hạn như rằng là khỏe mạnh
thì ai cũng phải có ngáy. Nếu mà nhất là đi làm về mà tối mệt Mệt như vậy quá là rồi. mình chỉ muốn nằm xuống rồi ngã lưng xuống là bắt đầu là ngáy khò khò, rồi để ngày hôm sau còn dễ tiếp tục đi làm nữa. Thì những trường hợp đó là không có đáng sợ lắm, nhưng mà cũng phải nên cẩn thận, nhất là những người bị nặng cân. Thành ra thì mình muốn chữa một cái tương đối cái bệnh ngáy là thứ nhất là mình nằm, thay vì mình nằm ở trên cái lưng của mình nằm ngửa ra thì mình nên nằm qua một bên. nghiêng hoặc là nằm cái gối cao hơn. Số 2 nữa là mình phải đừng có phải dám giảm cân và đừng có uống rượu thì có thể nó làm đỡ cái sự ngáy đó. Đúng rồi. Cho nên với những cái phương pháp đó mà nếu mà quý vị vẫn còn ngáy lớn, và đặc biệt cái người nằm bên cạnh mình ngáy cũng không thua gì mình, thì tôi huề tiền, không có ai phải phiền trách người nào đó, ngủ đã luôn. Được. Thôi chúc quý vị một đêm an lành, ngủ ngon, ngáy ít ít thôi. Xin chào bác sĩ Trường Sinh. Xin chào quý vị.